Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Xin tất cả công dân lập tức buông bỏ mọi thứ. Trở về nhà ngay. Cách ly ở nhà. Đến thời điểm khủng hoảng quan trọng nhất. Ngày 13 tháng 8 năm 2023, một trong những ngày bình thường. Tôi đang ngồi trên ghế ban công, làm rơi điện thoại. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng còi báo động. Tôi rất ngạc nhiên. Đây rõ ràng là âm thanh của còi báo động phòng không. Trước đây đều là kỷ niệm chiến tranh kháng Nhật, một khoảng thời gian nhất định để tưởng niệm hy sinh đồng bào mới vang lên. Chuyện gì đang xảy ra hôm nay? Tôi đứng dậy và nhìn ra ngoài cửa sổ. Quả nhiên, người đi bộ và xe cộ trên đường đều dừng lại. Tôi nghe tiếng người hàng xóm dưới lầu, cũng đều ngạc nhiên lẩm bẩm. Tôi chưa từng nghe nói hôm nay sẽ báo động. Tại thời điểm này, tin nhắn văn bản của điện thoại di động có âm thanh nhắc nhở nguyên nhân dịch bệnh bùng phát ở nước ngoài. Nhận thông báo từ cấp trên, cư dân toàn thành phố thực hiện quản lý cách ly tại nhà. Xin mọi người nhanh chóng về nhà, đừng ra ngoài. Dưới lầu có tiếng kêu, xem tivi đi. Có tin tức lớn. Tôi cũng nhanh chóng từ cửa sổ trở về phòng khách, bật tivi ở nhà, bật tivi lên, tìm thấy nội dung của mỗi đài truyền hình đều giống nhau, là người dẫn chương trình tin tức quen thuộc nhất của quốc gia và viện sĩ của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh. Có vẻ như nhà nước đã khẩn trương tiếp quản tất cả các kênh truyền hình. Xin vui lòng trở về ngay lập tức. Hãy chắc chắn trở về nhà trong vòng 2 ngày để cách ly tại nhà. Nếu công dân không thể trở về nhà trong vòng 2 ngày, vui lòng chọn khách sạn tại chỗ để tự cách ly. Nhớ không được ra ngoài. Nam MC vẻ mặt khẩn trương, phát đi phát lại thông báo này. Mấy ảnh lại đưa cho bác sĩ mặc áo khoác trắng, cảnh báo toàn dân. Hiện nay nước ngoài xảy ra dịch bệnh lớn, một khi nhiễm trùng tỷ lệ tử vong 100%. May mắn thay, dịch bệnh vẫn chưa lan sang Trung Quốc. Mọi người ở nhà và đừng ra ngoài, có thể tránh nhiễm trùng, cũng có thể làm không gây thêm rắc rối cho đất nước. Lãnh đạo cấp cao cũng xuất hiện, nghĩa là chuyện thật sự nghiêm trọng. Quốc gia đến thời điểm khủng hoảng quan trọng. Xin toàn dân tin tưởng, đất nước sẽ làm hết sức mình, bảo đảm an toàn cho mọi công dân. Bài phát biểu cực đoan được lặp lại trên TV. Tôi buồn bã tắt TV. Lúc này tôi nhận được điện thoại của bố mẹ. Họ cũng nghe thấy tiếng còi báo động, nhận được tin nhắn. Đương nhiên cũng xem tin tức rồi, họ nói đang trên đường về rồi. Hơn nữa, các ủy ban khu phố đã thống kê số người ở nhà và số người có thể trở về nhà trong vòng 2 ngày. Bộ Chỉ huy Kiểm soát Dịch bệnh của các thành phố cũng đã gửi thông báo, tất cả cách ly tại nhà, không được ra ngoài. Đường phố đầy những người vội vã về nhà. Không lâu, bố mẹ tôi về nhà trông sợ hãi. Tôi hỏi bố mẹ biết tình huống thế nào không? Không biết. Bố mẹ cũng vừa từ đơn vị khẩn cấp, bị bắt về nhà. Chuyện gì vậy? Làm người ta hoảng sợ. Giao lộ đường cao tốc đều thiết lập điểm kẹt. Về nhà được phép đi qua. Tất cả những người còn lại đều bị ép buộc trở về. Một số tài xế xe tải hét lên. Tôi còn phải đổi sang giao hàng ở tỉnh khác nữa. Các người không thể ngăn cản tôi. Tôi không bệnh, không sốt. Hơn nữa những điểm thẻ này đều phải rất nhiều cảnh sát. Và tất cả đều được trang bị vũ khí. Lúc này, đồng chí cảnh sát đứng trước tài xế xe tải. Không còn loại người dám phạm hồn này nữa. Mặc dù đã trải qua 3 năm đầy đủ của dịch bệnh, nhưng lần này rõ ràng là khác với quá khứ. Tìm kiếm hắt sâu, tất cả đều đang thảo luận về những lời mà lãnh đạo nói. Quốc gia đã đến thời điểm khủng hoảng quan trọng. Có người gửi video giám sát trên đường phố nước ngoài, video đốt xe. Đường phố bị phá hủy. Ngoài ra còn có rất nhiều người cư xử kỳ lạ. Họ lang thang trên đường phố, thỉnh thoảng còn phát ra tiếng gầm thấp. Chẳng mấy chốc lại có một mục tìm kiếm nóng trên đó. Dịch bệnh ở nước ngoài có phải là virus zombie không? Virus zombie. Tin nhắn nhóm trên điện thoại di động cũng bùng nổ. Không phải thật sự là virus zombie sao? Bên kia họ không ai quan tâm sao? Hy vọng họ nhất định phải kiểm soát được. Virus này đừng truyền đến đây. Tất cả công dân được yêu cầu trở về nhà và cách ly ngay lập tức. Quốc gia đã đến thời điểm khủng hoảng quan trọng nhất. Tất cả tiểu khu trong thành phố đều bị phong tỏa, nhân viên chăm sóc chỉ được vào không được ra, muốn ra ngoài mua đồ cũng không được. Cho nên cửa còn thỉnh thoảng truyền đến tiếng ồn ào. Người phụ trách cộng đồng an ủi mọi người trong nhóm. Vật tư sẽ có quốc gia tìm cách. Bây giờ không ra ngoài là không gây thêm rắc rối cho đất nước. Người dẫn chương trình tin tức buổi tối đọc qua thông báo mới nhất. Một đóng cửa hoàn toàn, ngừng sản xuất, ngừng học. Tất cả công dân trở về nhà khẩn cấp không được chậm trễ. Những người không thể về nhà trong 2 ngày, chọn cách ly khách sạn tại chỗ. 22 ngày nữa toàn quốc sẽ thiết quân luật. Không được nhập cảnh từ nước ngoài. Mỗi thành phố tự phong tỏa thành phố, không cho cư dân ra ngoài. 3 sẽ có lực lượng quốc gia xuống các tỉnh, thành phố. Đảm bảo an toàn cho cư dân. Xin công dân tin tưởng chính phủ, đừng hoảng sợ. 43 ngày sau, sẽ có quân đội lần lượt
gửi xe đưa đón cư dân ở các khu vực, tích trữ vật tư. Mỗi gia đình chỉ có thể đăng ký một người đi ra ngoài. Danh sách do cộng đồng thống kê. Máy quay chuyển sang bác sĩ của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh, tiếp tục giải thích thông tin về virus. Những gì chúng ta nhận được là do dỉ virus tăng cường của Viện Nghiên cứu Sinh hóa nước khác. Đã có nhiều trường hợp lây nhiễm ở người. Hiện đang lan truyền trên diện rộng. Tuy nhiên, theo nghiên cứu và thảo luận của các chuyên gia của chúng tôi, một khi virus này xuất hiện, một vụ nổ toàn diện chỉ là vấn đề thời gian. Chúng tôi không nghĩ họ có thể kiểm soát được và chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến đất nước chúng ta. Người nhiễm virus này sẽ chết ngạt trước. Trong vòng 2 phút sẽ mở mắt đứng lên, thấy người thì xé xác cắn, một khi bị nước bọt của nó hoặc mào dính vào mấy vết thương, chắc chắn sẽ bị nhiễm bệnh. Đây rõ ràng là virus zombie. Toàn dân, mọi người phải có kế hoạch ở nhà lâu dài. Sau 3 ngày có thể ra ngoài tích trữ vật tư, phải lấy bột gạo làm chủ yếu. Người ra ngoài tốt nhất là người đàn ông mạnh mẽ trong gia đình. Khi ra ngoài nhất định phải bảo vệ tốt bản thân, không có da trần. Mặc thêm vài lớp áo cotton, đeo khăn vào, đội mũ bảo hiểm vào. Chớp mắt qua 2 ngày đã là ngày mồng 10 tháng 8 rồi, đường phố đã không còn ai. Hơn nữa toàn bộ khu đô thị quốc gia đều chỉ không vào được. Nhưng ai nên về trong 2 ngày nữa đều đã về rồi, không thể quay lại, tìm một nơi đóng cửa để ở. Từ ngày mai trở đi sẽ thực sự là trạng thái tận thế. 2 ngày nay tìm kiếm nóng không ngừng có người đăng video lên mạng. New York đã sụp đổ. Mỹ phong tỏa thành phố khẩn cấp. Nhưng còn niêm phong được không? Hay là nói thật sự không có người nhiễm bệnh chạy ra sao? Công dân của họ sẽ ngoan ngoãn ở nhà chứ? 2 ngày nay, blogger dậy tự cứu ngày tận thế hắt trở lại, nói cho mọi người biết nên chuẩn bị vật tư gì. Chuẩn bị nhiều thực phẩm chủ yếu, chọn ít đồ ăn nhẹ, và nhấn mạnh một khi gặp phải thây ma trực tiếp nổ đầu, không bao giờ mềm lòng, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho gia đình và đất nước. Loại livestream và video này ngày càng nhiều. Bố mẹ tôi cũng dần hiểu rằng đây là một loại virus zombie, đây không phải là một căn bệnh bình thường. Một khi nhiễm rồi thì đừng nghĩ đến việc giúp đỡ đi cứu, nếu không sẽ rớt thêm nhiều người nữa. Nó được phát sóng liên tục trên tin tức. Khi tích trữ vật tư, sự sống còn là ưu tiên hàng đầu. Đây không phải là lúc vui vẻ, đây là lúc để sống sót. Theo các blogger tự cứu trên mạng, hướng dẫn ngày tận thế, tôi đã lập một danh sách mua hàng và đưa cho bố tôi. Ngày mai là có thể đi mua hàng rồi. Thực phẩm chủ yếu là dầu, gạo, càng nhiều thịt và rau quả thì càng tốt. Sau đó là thời hạn sử dụng như bánh quy nén. Lấy thêm lương khô. Nếu sau này, con phải chuyển đến căn cứ ngày tận thế nào nữa, loại đồ dùng, đó là sản phẩm vệ sinh mà tôi và mẹ tôi dùng. Đây là hàng tiêu dùng, càng nhiều càng tốt, dầu gội đầu, nước giặt, những thứ đó để bố tôi xem mua. Blogger ngày tận thế tóm tắt đến cuối ngày tận thế, phải tự túc, nếu cả thế giới rơi vào mất nước, mất điện, mất lương thực, vậy thì chỉ có thể dựa vào chính mình, tấm năng lượng mặt trời, máy lọc nước mưa nước khoáng. Sau khi bị hàng chục thùng gấp, đóng gói nước khi nước không ngừng. Hạt giống rau đất, gà có thể đẻ trứng. Sáng sớm ngày thứ 3, dưới lầu có xe tải lớn dừng trước tòa lầu. Người lính mặc quân phục cầm vũ khí, đứng thành một vòng tròn quanh xe tải. Chỉ có những người đã đăng ký ngày hôm qua mới có thể lên xe đi mua đồ, nhưng 1 tiếng nữa xe tải sẽ về. Nhưng xe dừng ở cổng cộng đồng, không ai được phép xuống xe. 2 anh lính giúp bố tôi chuyển hàng trước. 3 người một chuyến, chuyển xong mọi thứ. Sau khi trở về lại giúp người dân tiếp theo chuyển hàng. Những người còn lại đang chờ trên xe. Có vẻ như tất cả các quy trình đã được quy định. Nhà nước đang cố gắng tránh mọi rủi ro. Nhà tôi ở tầng 6. Khi bố đi lên, 2 anh lính giúp đỡ nói với chúng tôi. Vài ngày nữa có thể nguồn cung cấp nước không còn nữa. Những cái thùng gấp mà anh đây lấy, nhớ đổ đầy nước trước. Cảm ơn 2 vị. Sau khi anh lính đi, bố tôi nói với tôi, chúng ta hoàn toàn không đi mua vật tư, mà là đi lấy. Tất cả vật tư trong thành phố đã bị cưỡng chế chuyển đi. Tích trữ trong nhà kho lớn ở quảng trường trung tâm, và chúng ta bị kéo thẳng vào nhà kho. Chỉ có 2 giỏ hàng lớn cho mỗi người. Đi rồi muốn gì thì tự chọn tự lấy. Trong trường hợp này, chắc là toàn quốc vật tư đều bị trưng dụng. Miễn phí cho công dân không nhận tiền. Bây giờ xem ra tình hình đã rất khẩn cấp rồi. Trước đây, ngay cả khi đất nước đang trong thời kỳ khủng hoảng, không ai thực hiện các biện pháp triệt để như vậy. Đối với mì gạo, nó đặc biệt là vật liệu hỗ trợ cuộc sống. Mỗi nhà mỗi hộ phân phát 1 túi 1 thùng không được lấy thêm. Bố nói tấm điện năng lượng mặt trời tự nhiên không có. Đất cũng vậy. Hạt giống có mấy gói. May mà trong nhà vốn có đất trồng hoa. Không biết sau này có thể nuôi gà sống được không? Gà sống thật sự có. Bố lấy 2 con gà mái và 1 con gà trống. Và hàng chục của trứng. Phần còn lại của thực phẩm khô sữa, đồ dùng hàng ngày có thể lấy theo ý muốn. Vừa rồi còn thấy một người đàn ông, nghe nói cái gì cũng không cần tiền, tùy tiện lấy. Kết quả trong 2 giỏ hàng đều là thuốc lá tốt và rượu ngon. Chỉ riêng những thứ này hắn có thể sống sót không?
Ai biết được. Ngày thứ 5, người phụ trách cộng đồng liên tục nhắc nhở trong nhóm. Hãy nhớ rằng đây là sự sống còn của ngày tận thế. Có vật tư gì để tiết kiệm một chút. Trong vài ngày tới, trên mạng và trên TV liên tục truyền đến tin tức từ bên ngoài. Bắc Mỹ đã hoàn toàn sụp đổ. Virus đang lan nhanh khắp nơi. Các nước đều đóng cửa. Không cho phép người từ Bắc Mỹ vào. Nhưng dường như đã quá muộn. Chỉ cần có một trường hợp nhập cảnh là toàn bộ rơi vào tay kẻ thù. Đài tin tức không ngại phát sóng liên tục 24 giờ. Cảnh tượng kinh hoàng trên đường phố nước ngoài. Mặc dù sẽ khiến người dân Trung Quốc khó thích nghi, nhưng đất nước đã đúng. Đây là ngày tận thế. Mọi người đều căng thẳng. Học cách nghĩ đến nguy hiểm để bảo vệ bản thân và gia đình. Truyền thông chính thức lần lượt mở ra ngày tận thế thể dục đấu tranh. Dạy cách đánh bại thây ma. Ai có thể nghĩ, do dò dỉ virus zombie trong phòng thí nghiệm Mỹ, gần như hủy diệt cả thế giới. Chỉ còn lại đất nước chúng ta. Ngày thứ 15, virus zombie đã bao vây đất nước chúng ta. Trên TV cũng lần lượt phát sóng tin tức mới nhất. Vì sự an toàn của nhiều công dân hơn, nhà nước ra lệnh nghiêm ngặt nhất. Bất cứ ai phát hiện người nhiễm bệnh không được đến gần. Cũng không cần yêu cầu, có thể thực hiện bất kỳ biện pháp nào, sẽ bị rớt ngay lập tức. Ngày mùng 1 tháng 9 là ngày khai giảng năm trước, và tôi, một sinh viên đại học tương lai, đã ở nhà được 20 ngày rồi. Nhà nước cảm thấy tội phạm nghiêm trọng, và nó đã được công bố trên livestream. Vì virus chưa lây lan ở nước ta, các khu vực sẽ triển khai đợt tiếp tế thứ 2 sau 3 ngày. Tích trữ. Sau khi tích trữ, không được phép ra ngoài trong thời gian dài. Hãy chuẩn bị cho cuộc sống lâu dài tại nhà. Sáng sớm ngày mùng 4 tháng 9, xe tải ở tầng dưới lại đến đón mọi người đi tích trữ hàng. Rõ ràng thời tiết còn hơi nóng, nhưng khi ra ngoài, mẹ tôi mang găng tay và khăn quàng cổ cho bố tôi, và mũ bảo hiểm, không thể thiếu một cái, đảm bảo toàn thân, không nơi nào để lộ ra ngoài. Lần này chia sẻ là 7 giỏ hàng lớn cho mỗi người. Mỗi gia đình có thể nhận 5 túi mì gạo lớn và 5 thùng dầu lớn. Lần này trong siêu thị có tấm pin mặt trời. Bố lấy thêm mấy hộp nước khoáng nữa và máy lọc nước mưa. Sau khi bố tôi về nhà, nhưng lại nói với chúng tôi một điều khủng khiếp. Vừa rồi chúng ta nhận xong hàng. Khi chuẩn bị lên xe về nhà, một chiếc trực thăng bay tới. Máy bay trực thăng bay rất thấp. Mọi người vẫn còn nghi ngờ. Nhìn thấy từ trên cao, trực tiếp ném xuống 2 cái thây ma. Bố tôi vẫn đang nghĩ là quốc gia nào đầu độc trắng trợn như vậy. Xác sống sau khi rơi xuống đất, đứng thẳng dậy khỏi mặt đất. Anh lính mặc dù nhanh chóng phản ứng lại, nhưng mọi chuyện xảy ra quá nhanh, chỉ nổ một cái đầu. Có một người có vẻ là đội trưởng chỉ huy. Sơ tán đám đông, tôi mang xác sống vào nhà kho để ném bom. Lúc đó tôi thực sự cảm thấy, ngay cả trong những lúc nguy hiểm nhất, quân đội của chúng ta vẫn bảo vệ người dân. Tấn công ở tuyến đầu tiên, đội trưởng bắn vào xác chết. Vì không thể nổ đầu khi chạy, nhưng đã thu hút sự chú ý của hắn, điên cuồng đuổi theo đội trưởng. Đội trưởng dẫn hắn vào nhà kho. Cũng may là mọi người đã nhận xong đồ tiếp tế rồi, chờ xe bên ngoài. Vì vậy, không có ai trong nhà kho. Nhưng sau khi vào nhà kho, xác sống vẫn đang đuổi theo đội trưởng. Không thể nhắm được. Hôm nay tôi coi như là nói ở đây. Cũng không thể để cho cái xác sống này thoát ra ngoài. Nhìn thấy đội trưởng rút phích cắm lựu đạn ra, sẵn sàng chớt cùng nhau. Đột nhiên một ông già xuất hiện. Xác sống ngửi mùi thịt xông về phía ông già, cắn điên cuồng. Điều này cho phép đội trưởng có đủ khoảng cách an toàn để ném. Đội trưởng không biết người này là ai. Làm sao vào được đây, đều đã không còn quan trọng nữa. Mặc dù không nỡ nhưng, quân lạnh như núi. Một khi phát hiện người nhiễm bệnh không được điều trị, lập tức rớt chớt. Chỉ sau một tiếng động lớn, xác sống và người nhiễm bệnh đã bay về trời. Sau này mới biết, người kia chính là lão Dương đầu hôm trước chỉ cầm rượu ngon và thuốc lá. Lão Dương cố tình xếp hàng cuối cùng để chuyển hàng. Trước khi không ai phát hiện, lại lặng lẽ lẻn về nhà kho tiếp tục lấy hàng. Ai từng nghĩ, hành động tham lam cuối cùng cũng tự sát. Làm sao còn có thể có chuyện thả xác sống? Lúc này người phụ trách cộng đồng trong nhóm gửi tin nhắn nói rằng, kết nối và thông báo. Tất cả các gia đình chưa thực hiện vòng dự trữ vật tư thứ 2, hủy toàn bộ kế hoạch. Vật tư cần thiết do quân đội giao hàng. Đến tối khi tin tức được livestream, kết quả khảo sát mới nhất đã được công bố. Được biết, ngày nay, các quốc gia trên thế giới đều xuất hiện thây ma. Sự kiện thi thể được suy đoán là sau khi trận đấu của Mỹ sụp đổ hoàn toàn, kéo cả thế giới đến diệt vong. Và sau khi biết được đợt dự trữ vật liệu thứ 2 của nước ta, sau thời gian phát động vụ đầu độc này, về cách họ vận chuyển trực thăng, làm thế nào để người nhiễm bệnh qua biên giới, chỉ có thể nói đất nước chúng ta rộng lớn, biên giới quá dài. Hơn nữa là kẻ có ý đồ xấu, xính ngoại và phản bội đất nước. Kẻ phản bội đã cho họ cơ hội. Theo thống kê, hôm nay cả nước chết vì thả xác chớt.
Chỉ có 49 người. Sợ hãi sau cái chết. Chúng tôi sống tiết kiệm ở nhà thêm nửa tháng nữa. Thế giới này càng ngày càng cô đơn. Trên đường phố các nước khác đã sớm bị thây ma chiếm. Đất nước tôi dường như đã trở thành hòn đảo của thế giới. Biên giới liên tục có thây ma đột phá thành công. Chúng tôi đặt súng trường ở biên giới. Pháo binh được bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng luôn luôn vượt qua biên giới, cá lọt lưới thành công vào thành phố. Nhưng chúng tôi là những người ngoan ngoãn nhất, người dân quý giá nhất, tất nhiên đường phố vắng vẻ. Nếu thấy thây ma, tôi cũng sẽ gọi số điện thoại báo cáo lần đầu tiên. Lực lượng vũ trang cũng sẽ nhanh chóng đến hiện trường, đốt đầu thây ma, không có thương vong quốc gia. Thời gian càng lâu càng phát hiện, câu không đi ra ngoài chính là không gây thêm hỗn loạn cho đất nước. Đó là một chính sách tốt. Mọi người đều muốn hiểu rồi. Nếu có một xác chết trên đường phố, miễn là bạn không ra ngoài, nhà nước chỉ cần đối phó với cái đó. Nhưng nếu bạn ra ngoài và bị nhiễm bệnh, còn phải đối phó với một người nữa. Vì vậy, miễn là kiên quyết thực hiện cách ly tại nhà, không bao giờ ra ngoài, nhà nước sẽ bảo vệ tất cả chúng ta. Tuy nhiên, các cuộc tấn công mất mát vẫn tiếp tục xảy ra. Trong nhóm cũng có người thắc mắc. Rõ ràng âm thanh nổ mà tôi nghe thấy hàng ngày không bao giờ ngừng. Sao vẫn còn nhiều thây ma như vậy? Bản tin cũng công bố hình ảnh vệ tinh. Cảnh tượng kinh hoàng không thể nói thành lời. Cả thế giới đã bị rơi vào tay thây ma. Hơn nữa, số lượng lớn thây ma có động lực tập trung về Trung Quốc. Mùi thịt của 1,4 tỷ người khiến họ phát điên. Biên giới của chúng ta lại rộng lớn như vậy. Trận biên giới chắc chắn sẽ không hiệu quả. Sớm muộn gì cũng có một ngày sẽ bị hoàn toàn phá vỡ phòng tuyến. Nhà nước cũng đã nghĩ ra giải pháp cuối cùng. Sau khi nghiên cứu quyết định, phương án duy nhất hiện nay là di chuyển nhanh chóng cư dân biên giới về phía trung tâm. Sau đó sử dụng vũ khí hạt nhân đầy đủ và đánh bom các khu vực biên giới bị xâm lược. Tin tức phát sóng. Cả nước đã công bố quy trình cụ thể của hành động này. Ban đầu đóng quân ở các tỉnh và thành phố. Toàn bộ quân đội của quận được chuyển đi và nhanh chóng vào thành phố biên giới chịu trách nhiệm chuyển cư dân. Các biện pháp cụ thể, nó sẽ được gửi đến từng hộ gia đình bởi chính quyền địa phương. Mọi người đảm bảo không bỏ rơi bất kỳ công dân nào. Virus zombie bùng phát, sự sụp đổ toàn cầu, biên giới của chúng ta cũng đang bị đe dọa. Ngày 11 tháng 9, tất cả quân đội trên cả nước được điều động, nhanh chóng đến các thành phố biên giới, giúp cư dân biên giới nhanh nhất có thể di cư đến miền Trung nước ta. Trên đường phố các thành phố, cứ cách nhau 100 mét lại thiết lập một điểm phòng chống dịch bệnh. Tất cả công dân trên toàn quốc sẽ thay phiên nhau chỉ tay điểm phòng thủ. Nếu phát hiện người nhiễm bệnh hoặc bất kỳ tình huống bất thường nào, liên hệ trực tiếp với lực lượng cơ động để xử lý. Nhân viên phòng chống dịch bệnh phải đội mũ bảo hiểm và găng tay, toàn thân không được có da trần. May mắn thay, sau 3 năm kiểm soát dịch bệnh, mọi người đều quen thuộc với công việc này. Ngày 9 tháng 9, bố mẹ của công dân cũng nhận được thông báo đến điểm kiểm soát tương ứng. Đối mặt với bố mẹ mặc đồ và sẵn sàng ra ngoài, tôi không biết phải nói gì. Ngày 15 tháng 9, nhà nước đã ban hành thông báo chuyển cư dân biên giới. 10 ngày nữa sẽ thả vũ khí hạt nhân ở biên giới quốc gia. Lý do vì sao không sử dụng vũ khí thông thường? Trên livestream cũng có giải thích. Chỉ có chọn đánh bom bão hòa các khu vực liên quan bằng vũ khí hạt nhân để đảm bảo tiêu diệt virus zombie. Có 3 lý do. Một, vũ khí hạt nhân có phạm 6 nổ rộng, có thể bao phủ mục tiêu khu vực được xác định trước, nhưng khu vực trung tâm khi vũ khí hạt nhân phát nổ, nhiệt độ có thể lên đến hàng chục triệu độ, ngay cả trong bán kính vài km cũng có thể đạt nhiệt độ cao trên 3.000 độ, có thể đảm bảo loại bỏ virus zombie. 3, kết hợp hai trận đấu trên, ném bom bão hòa vào các mục tiêu khu vực để đảm bảo loại bỏ 100% sáo rút zombie trong lãnh thổ. Rồi, lại bắt đầu giải thích kế hoạch di cư thành phố biên giới quốc gia. Xin toàn dân nhất định phải tuân theo mệnh lệnh. Kế hoạch di rời được công bố dưới đây. Cư dân tỉnh Hắc Long Giang chuyển về phía đông nam đến Cát Lâm, Liêu Ninh. Cư dân Nội Mông Cổ chuyển về phía nam đến Sơn Tây gần nhất, Thiểm Tây Hà Bắc, Tây Tạng Tân Cương. Cư dân Phúc Nguyên rộng lớn thì chuyển đến phần phía đông của khu tự trị của họ. Cư dân Vân Nam Quảng Tây chuyển đến Tứ Xuyên gần đó, Quý Châu Hồ Nam. Các tỉnh và vùng tự trị cần chuyển giao có một bộ phận quản lý tốt lành theo địa lý địa phương. Lực lượng quân đội chọn địa điểm chuyển giao gần nhất, chuyển giao quyền lực để hỗ trợ kế hoạch di rời. Chuyển giao dân số tập thể đã xảy ra từ thời cổ đại, chẳng hạn như Giang Tây Điền Hồ Quảng thời nhà Minh, năm. Tuy nhiên, đây không phải là một chiều một chỗ. Hiện nay có rất nhiều tỉnh thiết kế, lần này liên quan đến quá nhiều tỉnh thành, thời gian gấp. Tất cả đều là thời xưa chưa có trong lịch sử. Bây giờ đường phố khu vực biên giới cũng phát huy sức mạnh to lớn, tuyên truyền từng nhà, nỗi sợ virus zombie, chống lại sự di cư. Đồng thời, các chiến binh ở biên giới đang quá tải. Xác sống từ khắp nơi trên thế giới, tất cả các loại vụ nổ đều được nghe thấy. Binh lính ở tiền tuyến đang gánh vác gánh nặng cho chúng ta.
Virus zombie không giải quyết hoàn toàn hậu của vô tận. Phải tăng tốc độ di chuyển cư dân biên giới. Trong livestream tin tức cũng đang phát sóng di cư trong thời gian thực. Dân số di rời trong những ngày gần đây vượt quá 200 triệu. Hơn nữa, kế hoạch di chuyển hoàn thành trước 3 ngày. Ngày 24 tháng 9, máy bay chiến đấu tiến đến khu vực mục tiêu thực hiện nhiệm vụ. Một tuần liên tiếp ném bom bão hòa, nơi nào đến một mảnh đất cháy xém. Theo hình ảnh vệ tinh, tất cả thây ma ở biên giới nước ta đều bị tiêu diệt. Và những thây ma còn sống cũng được sử dụng trong vũ khí hạt nhân. Vùng ô nhiễm hình thành sau vụ đánh bom. Không thể vượt qua lôi trì nửa bước, đất nước ta tạm thời an toàn. 200 triệu người di cư cần xây dựng lại nhà cửa. Quốc gia coi công việc này là chức trách của các bộ phận chức năng ở khắp mọi nơi, đặt nhiệm vụ để bắt. Công ty cơ sở hạ tầng quốc gia sẽ chịu trách nhiệm miễn phí cho nhiệm vụ xây dựng lại nhà cửa. Và trong thời gian này, cũng đã bắt đầu công việc thí điểm trở lại làm việc và trở lại học tập. Cuối cùng vào ngày 31 tháng 12, ngày đầu năm mới dương lịch, nhà nước tuyên bố hủy bỏ cách ly tại nhà. Tin tức livestream còn phát sóng một tin chấn động. Các nước xung quanh còn có một số ít người sống sót, đã nhờ nước ta giúp đỡ và rất muốn nhập quốc tịch của chúng tôi. Thậm chí cả ý tưởng của cả nước sáp nhập vào đất nước chúng ta. Người dân các nước xung quanh đều muốn nhập quốc tịch, thậm chí trở thành một tỉnh của chúng ta. Nếu thật sự có một ngày như vậy, là người Trung Quốc, bạn nghĩ thế nào?